Quý vị có bao giờ thấy lạ không? Mình đã dùng đủ loại thuốc giảm đau, đã bôi đủ thứ dầu nóng, thậm chí đã tiêm khớp, nhưng tại sao cơn đau vẫn quay lại y như cũ mỗi khi trời trở lạnh? Có người chỉ hơi mỏi vai, nhưng có người lại đau đến mức phải vịn tường mới bước nổi. Mỗi khi thấy đau nhức, chúng ta thường đổ lỗi cho xương khớp, cứ nghĩ rằng khớp của mình đã bị hư một cách đột ngột. Nhưng thưa quý cô chú, hôm nay tôi muốn kể cho quý vị nghe một sự thật gây sốc mà Đông y đã đúc kết từ ngàn đời. Và sự thật này sẽ thay đổi hoàn toàn cách quý vị đối diện với cơn đau mãn tính. Cái đau mà quý vị đang chịu đựng thật ra bắt đầu từ máu, chứ không phải từ xương. Vấn đề nằm ở chỗ, khi mình lớn tuổi, tim bơm máu yếu hơn, mạch máu co lại, máu không đủ ấm và không lưu thông. Máu bị nghẽn lại ở đầu khớp, khiến sụn khô, mất đi lớp bảo vệ và sinh ra đau nhức, tê buốt, cứng khớp. Thuốc giảm đau chỉ làm tê dây thần kinh, còn khí huyết vẫn đang bị nghẽn bên trong. Đó chính là lý do vì sao khi thuốc tan, cơn đau quay lại y như cũ. Tôi đã từng nghe câu chuyện của bác Hòa 63 tuổi ở Bến Tre. Người đã phải sống chung với cơn đau suốt hơn 10 năm trời. Đi đâu cũng cần chống gậy, mỗi khi trời trở lạnh là đau đến chảy nước mắt. Chắc chắn quý vị cũng đang có những ngày như thế, đau đến mất ngủ. Nhưng điều kỳ diệu là, chỉ sau vài ngày, bác Hòa đã bỏ được gậy, đi lại được, ngủ ngon lại mà không cần thuốc tây hay tiêm khớp. Giải pháp của bác không nằm ở hiệu thuốc đắt tiền, mà nằm ngay trong căn bếp nhà mình. Hôm nay, tôi cam kết sẽ chỉ cho quý cô chú bí quyết dân gian đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả này. Cách dùng lá lốt và gừng tươi để làm ấm khí huyết, giúp khớp mềm ra, máu chảy đều. Xin quý cô chú hãy nán lại cùng tôi, vì có ít nhất 2 lý do khiến quý vị cần phải xem hết video này. Quý vị sẽ hiểu rõ vì sao hơn 80% trường hợp đau khớp không phải do thiếu canxi như lời đồn, và việc bổ sung canxi sai cách còn hại gan, hại thận. Quý vị sẽ được hướng dẫn 3 cách dùng lá lốt và gừng tươi cụ thể nhất, từ ngâm chân giúp ngủ sâu, uống trong để tiêu viêm, đến chườm nóng giúp khớp mềm ra, để cơ thể tự chữa lành mà không cần thuốc mảnh. Chúng ta sẽ bắt đầu ngay với sự thật sốc về gốc rễ của cơn đau khớp mà quý vị đang chịu đựng. Tại sao đau khớp lại bắt đầu từ máu, chứ không phải từ xương? Tôi biết, mỗi khi thấy đau nhức, chúng ta thường đổ lỗi cho khớp, cứ nghĩ rằng khớp của mình đã bị hư một cách đột ngột. Chúng ta đã dùng đủ loại thuốc giảm đau, đã bôi đủ thứ dầu nóng, nhưng tại sao cơn đau vẫn quay lại y như cũ mỗi khi thuốc tan? Bây giờ, xin mời quý cô chú hãy cùng tôi khám phá gốc rễ của vấn đề này theo quan điểm của Đông y. Thứ sẽ giúp quý vị hiểu vì sao thuốc giảm đau chỉ là giải pháp chữa phần ngọn và làm thế nào để cơ thể tự chữa lành từ bên trong. 1. Sự thật sốc. Đau khớp bắt đầu từ máu chứ không phải từ xương. Thưa quý cô chú, nghe thì có vẻ hợp lý khi nói đau khớp là do khớp, nhưng sự thật là không hẳn đâu. Cái đau mà quý vị đang chịu đựng thật ra bắt đầu từ máu chứ không phải từ xương. Khi mình lớn tuổi, tim bơm máu yếu hơn, mạch máu co lại, dẫn đến tình trạng máu trong cơ thể không đủ ấm, không lưu thông. Quý vị hình dung nhé, xương khớp muốn khỏe mạnh phải có máu nuôi đều đặn. Giống như cây muốn xanh thì phải được tưới nước mỗi ngày. Khớp khô, sụn mòn. Nếu dòng máu bị chặn lại, không được tưới đến đều đặn, điều gì sẽ xảy ra với các đầu khớp? Khi dòng máu bị nghẽn lại, những mạch máu nhỏ nuôi khớp bị co lại, dịch khớp khô dần, sụn mất đi đàn hồi. Các đầu khớp sẽ khô, sụn, mất đi lớp bảo vệ, rồi sinh đau, sinh viêm. Nếu dòng máu bị nghẽn, khớp sẽ đau. Ngược lại, khi dòng máu được làm ấm và thông trở lại, khớp sẽ tự nhiên dịu đi, cơ thể sẽ tự chữa lành mà không cần thuốc mạnh. 2. Kẻ thù số 1, khí lạnh và sự tắc nghẽn. Nguy hiểm nhất là vào những ngày trời lạnh độ ẩm cao. Khí lạnh chui qua da, len vào mạch, bám lại ở những nơi tĩnh như khớp gối, khớp vai, lưng, cổ. Điều này khiến máu càng khó chảy hơn. Lúc đó, quý vị mới cảm thấy đau nhói, tê buốt, cứng khớp, đặc biệt là buổi sáng ngủ dậy hoặc khi chuyển mùa. Đông y gọi tình trạng này là phong hàn thấp tí, nghĩa là gió lạnh ẩm kết lại trong cơ thể làm khí huyết tắc. Nói đơn giản là thông thì không đau, mà đau là vì không thông. Nhiều quý cô chú uống thuốc giảm đau thấy đỡ là vì thuốc làm tê dây thần kinh, nhưng thực chất khí huyết thì vẫn đang bị nghẽn bên trong.
Khi thuốc tan, cơn đau quay lại y như cũ, thậm chí còn nặng hơn vì máu vẫn chưa được khai thông. Cơ thể mình càng lạnh thì mạch càng co, máu càng khó lưu thông, giống như ống nước bị đóng băng, có cố bơm cũng không chảy. Nếu mình không làm ấm lại từ gốc thì có uống bao nhiêu thuốc cũng chỉ chữa phần ngọn mà thôi. Chúng ta vừa cùng nhau đi đến một sự thật mấu chốt. Muốn hết đau khớp, chúng ta phải giải quyết từ gốc rễ. Đó là làm ấm khí huyết và giúp máu chạy thông lại đến tận gân xương. Quý vị đã thấy rằng thuốc giảm đau chỉ làm tê dây thần kinh, chứ không khai thông được dòng máu đang bị nghẽn lại ở khớp. Vậy thì, điều đáng mừng là quý vị hoàn toàn có thể làm được điều đó tại nhà. Bí quyết không nằm ở những loại thuốc đắt tiền, không cần tiêm khớp hay điều trị phức tạp, mà nằm ngay trong căn bếp của mình. Người xưa vẫn dùng những thứ quen thuộc này để làm ấm máu, thông khớp mỗi khi trời trở lạnh. Xin quý cô chú hãy chuẩn bị sổ tay, vì tôi sẽ hướng dẫn thật cụ thể 3 cách dùng lá lốt và gừng tươi, 2 nguyên liệu dân dã mà nhà nào cũng có, sao cho đúng cách để giảm đau nhức, giúp khí huyết lưu thông, khớp mềm và ấm dần lên từng ngày. Lá lốt và gừng tươi là sự kết hợp hoàn hảo. Gừng giúp làm ấm khí huyết bên trong, còn lá lốt giúp đẩy phong thấp và lạnh ẩm ra ngoài. Khi trong ấm ngoài thông, máu chạy đều, khớp được nuôi dưỡng, cơ thể sẽ tự hồi phục mà không cần phụ thuộc thuốc. Trước hết, quý cô chú cần chuẩn bị lá lốt tươi, 1 nắm, khoảng 20 đến 25 lá. Chọn lá xanh, không sâu. Gừng tươi, 1 củ to bằng 2 ngón tay, rửa sạch, đập dập hoặc thái lát mỏng. Muối hột, 1 muỗng canh. Nước sạch, khoảng 2 lít. Cách thứ nhất, ngâm chân bằng lá lốt và gừng tươi, làm ấm toàn thân và giúp ngủ sâu. Đây là phương pháp đơn giản nhưng hiệu quả nhất để làm ấm toàn thân, giảm tê mỏi, giúp quý vị ngủ sâu và giảm đau khớp ở chân, gối, lưng. Cách làm: 1. Cho tất cả nguyên liệu, lá lốt, gừng, muối hột, nước vào nồi, đun sôi khoảng 10 đến 15 phút cho tinh dầu hòa ra nước. 2. Đổ nước ra thau, để nguội bớt còn khoảng 40 độ C. Quý vị nhớ đừng để quá nóng kẻo bỏng da. 3. Ngâm chân trong 20 phút. Trong lúc ngâm, quý vị hãy xoa bóp nhẹ nhàng bằng chân, cổ chân, bắp chân. Máu sẽ lưu thông tốt hơn, cảm giác ấm sẽ lan dần lên khớp. Chỉ cần ngâm đều mỗi tối trước khi ngủ. Chỉ sau 5 đến 7 ngày, quý vị sẽ thấy chân ấm hơn, khớp nhẹ hơn, sáng dậy không còn cứng đơ như trước. Bàn chân chính là nơi tập trung nhiều huyệt đạo, giúp máu lưu thông. Vì vậy, chân ấm thì người khỏe. Cần làm ấm từ bên trong. Ngâm chân giúp ấm bên ngoài, nhưng để điều trị tận gốc cơn đau, chúng ta cần phải làm ấm cả khí huyết từ bên trong. Cách thứ hai, uống trong. Làm ấm khí huyết từ bên trong. Để máu lưu thông và tiêu viêm khớp từ bên trong, quý cô chú có thể nấu 1 ly nước nhỏ để uống mỗi tối trước khi ngủ. Cách làm: 1. Lấy 7 đến 10 lá lốt tươi, vài lát gừng. 2. Cho vào 300ml nước, nấu sôi nhỏ lửa trong 10 phút. 3. Để ấm và uống 1 ly nhỏ vào buổi tối trước khi ngủ. Nước này có vị cay nhẹ, thơm ấm, giúp lưu thông máu, tiêu viêm khớp, đồng thời làm ấm bụng, giảm lạnh tay chân và cải thiện giấc ngủ. Để cơ thể tự điều hòa, quý vị chỉ nên uống liên tục 5 đến 7 ngày, sau đó nghỉ 2 đến 3 ngày rồi mới uống lại. Giảm đau tại chỗ. Nếu quý vị đang bị sưng hoặc đau cố định ở một điểm như vai, gối hay lưng, có một cách đơn giản hơn để giảm đau nhanh chóng. Cách thứ 3, chườm tại chỗ, dùng khi khớp bị sưng hoặc đau cố định. Cách làm: 1. Giã lá lốt và gừng chung với một ít muối hột. 2. Cho hỗn hợp lên chảo sau nóng. 3. Bọc vào khăn vải mỏng, chùm lên chỗ đau trong 15 đến 20 phút. Khi túi nguội, quý vị sao lại cho nóng rồi chùm tiếp. Làm đều mỗi ngày 1 lần, khớp sẽ mềm ra, sưng giảm, đau dịu rõ rệt. Quý cô chú lưu ý rằng, nếu vùng khớp đang viêm cấp, sưng đỏ, nóng rát, thì không nên chườm nóng, mà chỉ nên ngâm chân nhẹ. Da đang trầy hoặc lở loét thì nên chờ lành hẳn rồi mới áp dụng.
Đây là 3 cách dân gian đơn giản mà hiệu quả bền, bởi vì chúng giúp cơ thể tự chữa lành, không phụ thuộc thuốc. Tuy nhiên, quý vị biết không phải ai dùng lá lốt và gừng tơi cũng có kết quả như nhau, vì kết quả còn phụ thuộc vào cách sinh hoạt và thói quen mỗi ngày. Chúng ta vừa cùng nhau tìm hiểu về giải pháp dân gian hiệu quả để làm ấm khí huyết và thông khớp, sử dụng lá lốt và gừng tươi. Quý vị đã biết cách làm ấm máu từ bên ngoài bằng ngâm chân và từ bên trong bằng cách uống và chườm tại chỗ. Mục tiêu cốt lõi là giúp dòng máu chảy đều và ấm áp, để khớp được nuôi dưỡng và tự hồi phục. Tôi đã gặp rất nhiều bệnh nhân bị đau khớp, và tôi nhận ra phần lớn mọi người đều mắc những hiểu lầm giống nhau. Cứ tưởng mình làm đúng, ai ngờ lại vô tình khiến bệnh nặng thêm. Xin quý cô chú hãy cùng tôi vạch trần 3 hiểu lầm tai hại này. Hiểu lầm số 1. Đau khớp là do thiếu canxi. Đây là hiểu lầm đầu tiên mà hầu hết mọi người đều mắc phải. Cứ hễ đau lưng mỏi gối là đi mua sữa canxi hay viên uống bổ sung. Thực ra, hơn 80% trường hợp đau khớp sau tuổi 50 không phải do thiếu canxi. Nguyên nhân chính là do sụn khớp bị khô, dịch khớp giảm, máu nuôi không đủ, khiến khớp mòn và viêm. Nếu quý cô chú uống canxi quá nhiều mà cơ thể không hấp thu được, canxi thừa sẽ lắng lại ở thận, ở mạch máu, gây sỏi hoặc tăng huyết áp. Nhiều bác sĩ từng cảnh báo, bổ sung canxi đúng cách thì tốt, nhưng thừa lại hại gấp đôi. Thay vì tập trung vào việc uống thêm canxi, quý vị hãy tập trung vào việc làm cho máu chảy đều và ấm lên. Khi máu đến được xương, cơ thể sẽ tự điều tiết khoáng chất phù hợp. Cần vận động hay nằm nghỉ. Nhưng quý vị có biết, nằm nghỉ nhiều không những không giúp mà còn làm khớp cứng thêm không? Hiểu lầm số 2. Đau thì nằm nghỉ cho đỡ. Tôi biết, khi đau thì ai cũng muốn nằm im. Nhưng thật ra, đây lại là một sai lầm rất lớn. Nằm nghỉ nhiều làm máu ứ lại, khớp cứng thêm, dây chằng có rút. Sau đó, khi quý vị cố gắng đứng dậy, cơn đau lại còn nặng hơn. Quý vị hãy hình dung cơ thể mình giống như một cánh cửa. Nếu để lâu không mở, bản lề sẽ rỉ sét. Còn cái máy chạy đều thì càng trơn tru. Khớp muốn khỏe thì phải được vận động nhẹ nhàng. Vận động giúp máu lưu thông và kích thích dịch khớp tiết ra. Quý vị không cần tập nặng đâu. Chỉ cần xoa bóp khớp vai, gối, cổ chân, đi bộ chậm hay tập vài động tác dưỡng sinh 10 phút mỗi sáng cũng đã giúp cải thiện đáng kể. Vận động đều đặn chính là liều thuốc không tốn tiền, nhưng hiệu quả nhất. Hiểu lầm số 3. Bài dân gian chỉ tạm bợ, thuốc tây mới hiệu quả. Chữa ngọn hay chữa gốc. Thuốc tây giúp giảm đau nhanh, nhưng lại hại gan hại thận nếu dùng lâu dài. Bài thuốc dân gian như lá lốt, gừng tươi, nghệ tuy tác dụng chậm, nhưng lại giúp điều hòa khí huyết, nuôi khớp từ bên trong. Nó giống như mình chăm cây vậy. Tưới đều mỗi ngày, cây sẽ xanh. Còn nếu chỉ tưới một lần thật nhiều, thì cây lại úng. Y học hiện đại cũng đã chứng minh, gừng và lá lốt chứa nhiều hoạt chất kháng viêm tự nhiên, có tác dụng tương đương thuốc giảm đau nhẹ mà không gây hại gan thận. Chúng giúp cơ thể tự chữa lành, không cần phụ thuộc vào thuốc. Chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình khám phá đầy giá trị. Quý vị đã cùng tôi vạch trần gốc rễ của cơn đau khớp, rằng nó bắt nguồn từ máu không thông, khí huyết bị lạnh. Quý vị cũng đã biết 3 cách dùng lá lốt và gừng tươi để làm ấm khí huyết từ trong ra ngoài và tránh được 3 hiểu lầm tai hại có thể khiến bệnh nặng thêm. Sống chung với bệnh xương khớp không dễ. Có lúc đau đến mất ngủ, có lúc mệt đến muốn buông. Nhưng cô chú ơi, cơ thể mình vẫn luôn có khả năng hồi phục, chỉ cần mình giúp nó đúng cách. Hãy xem mỗi tối khi ngâm chân là khoảng thời gian quý vị dành cho chính mình để thả lỏng, để cảm ơn đôi chân đã cùng mình đi qua bao năm tháng. Mỗi hơi ấm lan ra từ nước gừng, mỗi mùi lá lốt thơm lên, chính là tín hiệu cho thấy máu đang chảy, khí đang thông, cơ thể đang dần tự chữa lành. Cô chú thử nghĩ xem, đôi khi chỉ một hành động nhỏ thôi, một đồi nước ấm, một buổi xoa bóp nhẹ, cũng có thể thay đổi cả giấc ngủ, cả tinh thần, thậm chí là cả cuộc sống mỗi ngày. Bệnh nào rồi cũng có cách, chỉ cần mình đủ kiên trì và đủ tin. Rất mong những kiến thức trong video này sẽ mang lại niềm vui và sự nhẹ nhõm cho quý cô chú. Cô chú có từng thử áp dụng cách dùng lá lốt và gừng này chưa? Cảm nhận của cô chú ra sao? Hãy để lại bình luận. Tôi rất muốn đọc những chia sẻ thật lòng của quý vị ở phần bình luận. Biết đâu câu chuyện nhỏ của quý vị lại là niềm hy vọng cho một người khác đang âm thầm chịu đựng cơn đau mỗi đêm. Nếu quý vị thấy những chia sẻ có ích, xin hãy gửi video này cho người thân để họ cũng được biết đến bài thuốc dân gian giản dị mà hiệu quả này. Bởi vì biết đâu chính quý vị hôm nay lại là người gieo một hạt lành cho sức khỏe của người khác.
Cuối cùng, nếu quý vị yêu thích những nội dung chia sẻ về sức khỏe tự nhiên và kiến thức đông y bổ ích như thế này, xin hãy nhấn nút đăng ký kênh, subscribe và thích video này để tôi có thêm động lực tiếp tục tạo ra nhiều nội dung chất lượng, giúp quý vị sống khỏe, sống an vui hơn mỗi ngày. Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý cô chú. Chúc quý vị luôn có một cơ thể khỏe mạnh, máu thông, khớp nhẹ và một tinh thần thật vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.